Em nghĩ là chắc là mình sẽ không để cho những người đúng giờ phải chờ đợi lâu. Thì chắc là chúng ta sẽ bắt đầu được không ạ? Yeah. Nếu mà có thể được thì các anh chị có thể bật camera lên ạ. Để chúng ta có thể trao nhau cái nguồn năng lượng. Yeah. Vậy thì em xin phép sẽ được bắt đầu buổi tối ngày hôm nay ạ. Xin chào tất cả các anh chị và hôm nay xin chào mừng các anh chị đã cùng tham gia vào một buổi tối rất là đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay, đó là một buổi chia sẻ, một buổi talk về một cái chủ đề về Coaching Supervision. Không biết là các anh chị đã nghe tới cụm từ này chưa ạ? Các anh chị đã nghe tới cụm từ Coaching Supervision chưa ạ? Vâng, anh chị nào đã nghe thấy rồi thì có thể reaction raise your hand lên, giơ tay lên để chúng tôi được biết được không ạ? Em thấy chị Hương giơ tay rất là cao. Anh Hải cũng đã từng được nghe thấy rồi. Vâng. Vậy thì trong buổi tối ngày hôm nay chúng ta sẽ có sự tham gia của hai khách mời rất là quen thuộc với các chị. Nếu các chị đã từng tham gia nhiều sự kiện của Coach for Life thì chúng ta sẽ có thể thấy được là đây là hai khách mời rất là quen thuộc và mang lại rất là nhiều những cái giá trị ý nghĩa cho chúng ta. Và có thể nói đây là hai cái tên mà đã bảo đảm cho rất nhiều các chương trình ý nghĩa. Em có thể xin slide được không ạ? Rồi, cảm ơn anh Hải. Anh Hải đã giơ tay từ nãy giờ. Hôm nay thì chương trình của chúng ta sẽ bắt đầu từ 7:30. Chúng ta đã có 10 phút để chào nhau rồi ạ. Và để không kéo dài chương trình quá lâu thì em xin phép sẽ được bắt đầu buổi ngày hôm nay luôn. Hôm nay chúng ta sẽ có 2 tiếng để trao đổi với nhau, chia sẻ với nhau về một chủ đề theo Hà nghĩ là khá là mới với các anh chị, thậm chí là những người đã biết về coach rồi. Chủ đề về Coaching Supervision. Có thể có một vài người đã nghe thấy chủ đề thuật ngữ này, nhưng có rất là nhiều người còn chưa nghe thấy. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu vậy Coaching Supervision là gì, nó sẽ giúp ích gì cho những người coach, những người thực sự là muốn bước đi trên hành trình trở thành coach. Và vậy thì trong buổi ngày hôm nay thì Hà xin mời được chào đón hai vị diễn giả của chúng ta ngày hôm nay. Em xin bộ phận kỹ thuật có thể cho em show slide lên được không ạ? Và diễn giả đầu tiên của chúng ta đấy là coach Herman. Bác Herman là chuyên gia khai vấn cấp cao, cựu chủ tịch của ICF Singapore, và nếu các anh chị còn có thể được biết thì bác Herman cũng là một người là coaching supervisor được chứng nhận của các tổ chức quốc tế. Ông là founder của List Consultant Group và ông là người huấn luyện, người giám sát của rất nhiều những coach chuyên nghiệp tại Singapore và tại quốc tế. Và ngày hôm nay thì coach Herman với vai trò là một coaching supervisor sẽ mang đến cho chúng ta một bức tranh toàn cảnh về thế nào là coaching supervisor và nó có ý nghĩa như thế nào nữa. Và một khách mời thứ hai cũng rất là quen thuộc với chúng ta, đó chính là chị Quách Hương ạ. Chị Quách Hương là chuyên gia khai vấn liên kết tổ chức của Marshall Goldsmith, và chị cũng là một coach được chứng nhận PCC của ICF. Chị Quách Hương cũng là người được tham gia trực tiếp những cái phiên về Coaching Supervision, và ngày hôm nay chị Hương cũng sẽ chia sẻ với chúng ta rất nhiều những cái trải nghiệm trong vai trò chị là người được supervise, cũng như là chị là supervise những người coach khác. Và vậy thì chương trình của chúng ta sẽ gồm có những nội dung gì thì Hà xin phép chia sẻ với các anh chị, đó là agenda của buổi ngày hôm nay của chúng ta. Chúng ta sẽ khoảng 10 phút đầu giờ để chúng ta sẽ trao đổi check-in làm quen với nhau. Chúng ta sẽ tới cái phần chia sẻ của khách mời để chúng ta cùng bàn luận về thế nào là Coaching Supervision, sẽ cho các anh chị rất là nhiều những góc nhìn trên thế giới và thực tế nó diễn ra như thế nào, và ở Việt Nam chúng ta có thể học hỏi được những gì ạ. Sau đó chúng ta sẽ có phần Q&A trực tiếp với những khách mời diễn giả của chúng ta, và cuối cùng là những phần chia sẻ về chia sẻ cảm nhận của các anh chị sau cái buổi hôm nay. Không biết là phần này thì chúng ta có cần phải dịch cho bác Herman không nhỉ? Em nghĩ chúng ta sẽ đi luôn đúng không ạ? Vâng. Vậy thì đầu tiên Hà muốn các anh chị cùng nhìn về một bức tranh này. Muốn các anh chị cùng nhìn về bức tranh này ạ. Chúng ta đang ở đâu? Chúng ta đang có thể tôi đang đứng ở đây, và trên hành trình trở thành một pro coach, một người coach chuyên nghiệp, chúng ta có thể gặp phải những cái khoảng gap, những cái khoảng trống mà không biết làm thế nào tôi có thể vượt qua. Trên một cái hành trình này có thể đôi lúc chúng ta sẽ cảm thấy đơn độc, những lúc mà chúng ta luôn muốn làm cần tự động viên mình, cần phải cố gắng lên, nhưng mà các anh chị có thể thấy là
nếu mà chỉ một mình chúng ta thôi ấy, thì rất là khó để tôi có thể vượt qua được những cái khoảng cách như thế này. Chúng tôi cảm thấy rất là run sợ. Vậy thì trong hành trình làm coach của các bạn, có bao giờ các bạn đứng ở cái ngưỡng cửa như vậy hay không? Thế thì trong buổi ngày hôm nay với việc chúng ta được tiếp cận thêm một cái thuật ngữ mới, Coaching Supervision, các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ được có thêm những cái hình thức hỗ trợ, những cái cách thức để giúp cho các bạn vững tin bước đi trên con đường để tiến tới trở thành một pro coach. Vậy thì lời đầu tiên thì Hàm muốn chúng ta sẽ cùng có một hoạt động làm quen một chút được không ạ? Dạ. Mặc dù là ở đây có rất là nhiều các gương mặt quen thuộc rồi và rất là quen thuộc với chị Hương ở đây, với các Quốc for Life ở đây rồi ạ. Nhưng Hàm muốn chúng ta sẽ cùng khởi động một chút. Xin mời chúng ta sẽ sử dụng điện thoại và quét mã QR code được cho trên màn hình, hoặc là các anh chị sẽ kích vào đường link được cho trên chat box ạ. Chúng ta sẽ cùng trả lời các câu hỏi trên hệ thống Menti của chúng ta. Xin mời các anh chị nhé. Chúng ta sẽ sử dụng mã QR code ạ. We are having a small activity to get to know each other. They will go to this link and answer some questions there. Okay, thanks, Tracy. Vậy là có anh chị nào gặp khó khăn trong việc chúng ta kích vào Menti không ạ? Dạ, đúng, chúng ta sẽ có hai cách thức tham gia. Một là các anh chị có thể sử dụng điện thoại của mình quét mã QR code được cho trên màn hình, hay là chúng ta có thể kích vào đường link được cho trên chat box. Vâng, thầy đang có rất là nhiều các anh chị vẫn đang tiếp tục tham gia với chúng ta ngày hôm nay ạ. Xin mời các anh chị vào sau chúng ta vẫn có thể tham gia với cái phần khởi động ban đầu của chúng ta. Mấy anh chị chúng ta sẽ sử dụng điện thoại các bạn QR code trên màn hình hoặc là kích vào đường link được cho trên chat box. Chúng ta sẽ trả lời câu hỏi đầu tiên nhé. Dạ, phần này em xin phép sẽ share màn hình ạ. Dạ. Ngày hôm nay đến với chúng ta thì có tới 39% những anh chị là part-time coach, 26% anh chị là full-time coach, và trong đấy cũng 21% các anh chị là coach nội bộ. Như vậy là rất là nhiều các anh chị tới đây với vai trò chúng ta là những người coach rồi. Còn 15% các anh chị hôm nay là những người đầu tiên chưa biết đến coach và vì tò mò mà đến. Và chúng tôi cũng rất là chào đón các anh chị trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta. Trang ơi, em dịch cái phần này cho. The first column is about the number of internal coach. The second one is full-time coach, part-time coach. You already know, and the last one is people who do not know much about coach. They're just curious to attend this event. Oh, okay. But we have 20% internal coaches, huh? Yeah. Super. Super. Dạ. Vậy thì rất nhiều các anh chị là coach rồi. Vậy các anh chị đã biết đến Coaching Supervision chưa ạ? Dạ, nếu chúng ta đã biết đến rồi, chúng ta sẽ chọn đúng, và nếu chưa thì chúng ta sẽ The question sai ạ. here is, have they already know about Coaching Supervision? Okay. Yes 70. and no. Dạ. Oh, yes and no. Okay. Yeah. So, it seems like it's still coming in. All right. Yeah. Oh, quite majority know a little bit about it or know something about it. Good. Như vậy chúng ta sẽ thấy là có 55% các anh chị đã biết đến Coaching Supervision rồi. Herman, are you surprised for this result? Yeah, I am pleasantly surprised. Wow, You know, bây giờ tỷ lệ của chúng ta là 50-50 này. Thế là so now 50-50. Yeah. Chúng ta sẽ cùng trả lời câu hỏi tiếp theo ạ.
Đây là định nghĩa đúng không chị Hà? Tôi được người đồng hành chỉ dẫn hỗ trợ bằng kinh nghiệm của họ. Theo các anh chị, là lúc này tôi đang được Coaching Supervision hay tôi đang được Mentor Coach? Okay, here we have a statement that I am being supported and guided by their experience. Is that coaching supervision or mentor coach? So a little bit more with mentor coaches than coaching supervisors, huh? Yeah, That's Quite a lot more. yeah, that's not surprising Dạ. because certainly if you're ICF trained, you would know a mentor coach, but you might not know a coaching supervisor. nếu như mà mọi người đang đi theo cái lộ trình của ICF thì mọi người sẽ biết nhiều hơn đến mentor coach thay vì là chứ không phải là coaching supervision. Như vậy ở đây mọi người cũng đã có những cái hiểu biết của mình và chia sẻ cái quan điểm của mình ở đây ạ. Vậy thì với một câu hỏi cuối cùng, tôi được phản hồi góp ý để hoàn thiện hơn phiên coach của mình với khách hàng. Đây là coaching supervision, mentor hay là coach? The statement here is that I am being feedback and give opinions to make the coaching session with my client better. Is that supervision, mentor, or coach? Herman, what is your answer? I don't know. Of course, I have a bias being a supervisor, being coaching. Yeah. Say again, Tracy, tell me again what the question was. I didn't hear it all. Yeah, the statement here is that I am being given feedback and give opinions to improve my coaching session, coaching practice with my clients. So is that coaching supervision, a mentor, or coach? 55% here choose is the coaching supervision. Well, it could be both, but sounds a little bit more like mentoring. Dạ, như vậy là các anh chị có thể thấy là chúng ta vừa mới làm quen với nhau một chút qua một số câu hỏi liên quan đến coaching supervision và chúng ta sẽ thấy là cái tỷ lệ mà chúng ta trả lời các câu hỏi cũng như là các hiểu biết của anh chị liên quan đến coaching supervision có thể chia sẻ là chúng ta cũng đã có khá là nhiều cái thông tin về coaching supervision ạ. Nhưng bên cạnh đó thì cũng có một số anh chị hôm nay mới được nghe tới coaching supervision thôi, 50% các anh chị hôm nay mới biết tới. Vậy thì Hà nghĩ là sẽ có rất là nhiều những thông tin mà các anh chị có thể học hỏi được trong buổi ngày hôm nay. Và tiếp theo đây thì Hà xin mời các anh chị chúng ta sẽ cùng tới với cái phần đầu tiên với phần lắng nghe phần chia sẻ của khách mời đầu tiên của chúng ta. Và trong cái quá trình mà Hà nhận được các câu hỏi mà các anh chị tham gia thì rất nhiều các anh chị đặt ra một câu hỏi đấy là vậy coaching supervision là gì? Và qua cái phần câu trả lời vừa rồi thì các anh chị có thể thấy là cái sự giống và khác nhau giữa coaching supervision và mentor coach khá là giống nhau và rất là nhiều người hay nhầm lẫn. Thế thì trong phần này thì Hà rất là mong muốn anh Herman có thể chia sẻ cụ thể hơn và kỹ hơn với tất cả các anh chị ở đây như thế nào là coaching supervision và sự giống và khác nhau giữa coaching supervision và mentor coach. Okay, so in the first part, we would like to ask you about what is supervision and what are the differences between coaching supervision and mentor coaching. Okay, do we want to show the slides? Yeah. So yeah. Okay, let me just take a minute and just say I'm so grateful to be back with you all. Really appreciate. I've always enjoyed being with groups who share my passion, and my passion is coaching supervision, and
And so that, you know, to have an opportunity to be with you all is just a real privilege. So thank you. Đầu tiên thì Now- let me Oh, yes, you go. tôi rất là biết ơn và trân trọng cái cơ hội được ở đây với mọi người. Tôi luôn luôn rất là tận hưởng, rất là vui khi mà được ở trong một nhóm những người mà có cùng đam mê với tôi, và đam mê của tôi ở đây sẽ là Coaching Supervision. Và một lần nữa thì tôi rất là vui và cảm ơn mọi người. Tôi coi đây là một cái cơ hội rất là đặc biệt của mình để được chia sẻ trong buổi tối ngày hôm nay. Okay, so here we're going to go off. We're going to talk about the thing that I'm so very passionate about, coaching supervision. And by the end of tonight, I think everybody will hear why I'm passionate about it. And hopefully many of you are will become even more passionate. On this slide, it basically is the short definition from the 3 major professional coaching bodies. They all have their own words about what coaching supervision is, but the one word that they all use is reflective practice. So reflective practice is the common theme of what is supervision. The other thing I like to add sometimes is like supervision is where the coach brings his work to be examined, to be looked at, to be discussed, to be shared with you know, a trained supervisor so they can examine it together. It's not like you're giving it to a teacher and say, tell me if I'm okay. Sometimes it could be that, but only if the coach feels they really need that. It's more important to think of it as you have a conversation together and you're working together on creating a reflective space. So supervision is having that reflective practice. Okay, Tracy. Ở cái slide này thì mọi người có thể thấy đây là những cái định nghĩa ngắn gọn của 3 cái tổ chức lớn nhất thế giới liên quan đến coaching, đấy là ICF, EMCC và Hiệp hội Coaching. Đây là cái đam mê của tôi và tôi cũng muốn là đến hết cái buổi tối ngày hôm nay thì mọi người có thể hiểu là tại sao tôi lại đam mê với Coaching Supervision đến thế. Thì khi mà đọc 3 cái định nghĩa này, mọi người có thể dành một chút xíu thời gian để đọc 3 cái định nghĩa này, thì mọi người sẽ có thể thấy là cái điểm chung ở đây đấy là Coaching Supervision sẽ là những cái cuộc hội thoại mà nó mang tính chiêm nghiệm, nó mang tính phản ảnh cao. Đó là khi mà người coach mang cái công việc, mang cái trải nghiệm thực tế của họ vào để bàn luận, vào để nghiên cứu và để đánh giá với một người supervisor, một người giám sát được đào tạo. Đôi khi thì nó là việc người coach chia sẻ cái công việc của họ và hỏi xem là họ làm như vậy có đúng không, nhưng mà thông thường thì nó sẽ là những cái cuộc thảo luận, những cái cuộc bàn luận cùng với nhau để xem là để có được những cái cuộc hội thoại mang tính chiêm nghiệm, những cái cuộc hội thoại mang tính phản ánh cao về cái quá trình làm việc của người coach với khách hàng của mình. Okay. Let's go to the next slide then. So let's distinguish a little bit between cousins. And matter of fact, the most frequently asked question is, how is coaching supervision different from mentor coaching? Mentor coaching is the word that ICF uses. And that's a simple distinction. Mentor coaching is about the ICF competencies. So you need to have a mentor coach at least 10 hours, I believe, when you're going for your ACC or PCC. And the focus is entirely on your competencies. So the mentor coach helps you pass you could say the test, when you submit the example of your work. So mentor coaching is just focused on the competencies. Supervision is more broader. Supervision could talk about competencies, but it could talk about anything that the
coach wants to talk about. Whatever the coach needs to become more comfortable and better at what they're doing. So to me, coaching supervision really is about the being of the coach. Mentor coaching is about the doing of the coach, doing the competencies. So maybe you translate that, and then I'll pick up mentoring and coaching. So Yeah, yeah. sure. Chắc chắn là cái câu hỏi thường được gặp nhất đấy là cái sự khác biệt giữa coaching supervision và mentor coaching là gì. Thì với mentor coaching, đây là cái thuật ngữ mà được ICF sử dụng, và là mentor coaching thì nó sẽ tập trung vào cái năng lực cốt lõi của người coach, và nó đặc biệt nhấn mạnh vào cái việc là, và nó đặc biệt quan trọng và bắt buộc nếu như mà bạn muốn đạt được những cái chứng chỉ như là ACC, PCC. Cụ thể thì với ACC thì bạn có cần ít nhất là 10 giờ mentor coaching, và nó sẽ chỉ tập trung vào cái năng lực cốt lõi mà thôi. Và cái mục đích cuối cùng là để giúp bạn vượt qua bài kiểm tra, để bạn khi mà bạn nộp hồ sơ đến ICF để đổi những cái chứng chỉ của Liên đoàn quốc tế, khai vấn quốc tế. Còn với coaching supervision thì nó rộng hơn rất là nhiều, nó có thể nhắc đến năng lực cốt lõi, nhưng mà nó cũng có thể nói đến bất cứ cái vấn đề gì mà người coach muốn thảo luận với với người giám sát của mình. Bất cứ khi nào mà họ muốn tự tin hơn, họ muốn làm tốt hơn về công việc của mình, thì họ đều có thể mang những cái vấn đề đó và thảo luận với người supervisor. Thì với tôi thì mentor coaching nó sẽ thiên về cái doing of the coach, tức là cái cách người coach làm về công việc của mình. Còn coaching supervision thì nó nhiều hơn về being of the coach, tức là người coach thực sự being là một người coach, chứ không chỉ là thực hiện cái công việc nữa. Okay. And now mentoring and coaching. Mentoring is a name reserved usually for a manager within the organization who looks after or takes care of a younger executive. It's the kind of thing a lot of studies show that most CEOs only got to be CEOs because they had mentors. Somebody who took care of them, someone who cared about them, someone who gave them information about how to work in this organization. So it's a lot of advice giving. It's usually by a more experienced person who knows how things work, and there's straightforward advice giving. Coaching, of course, those of you who are coaches know you're not supposed to give advice. You know, we can maybe draw things out, but we shouldn't be pushing things in. And, you know, whether you use that old story about, you know, teaching people how to fish rather than giving a fish, that's used an awful lot with coaching. But it's really, maybe mentoring is like giving them a fish, and coaching would be teaching them how to fish. And so that's really the difference. Now, just as I was preparing for this talk tonight and rereading some of the things, it really started occurring to me that in coaching supervision, there's certain similarities to mentoring. Because when it comes to coaching supervision, we do give advice sometimes. It's not absolute, you're not allowed. You do whatever the coach needs. And in the same way, the difference between coaching supervision and coaching is always the agenda of the individual. Well, coaching supervision is like that too. But with coaching supervision, you're working with a coach in the same business. So in a way, that's the way it's similar to mentoring. Because in mentoring, you have a more experienced person sharing their experience with you. Well, guess what? In coaching supervision, you have a more experienced coach who is sharing with very often a younger coach. But it doesn't have to be exclusively. Sometimes, matter of fact, coaching supervision, once you do it for the rest of your life. It's not just for new coaches. Even experienced coaches all have supervision.
I have a group supervisor and I have an individual supervisor. So more than one supervision, and I wouldn't do without it. I think it's a way of life. Okay. Okay. Đầu tiên thì chúng ta sẽ phân biệt giữa hai khái niệm là mentoring và coaching. Mentoring thì cái khái niệm này nó thường được sử dụng khi mà ở trong một môi trường doanh nghiệp và người quản lý muốn hướng dẫn những cái người ở dưới hơn mình để làm một cái việc gì đó. Và với mentoring thì thường thì nó sẽ rất là thẳng thắn về việc là đưa ra lời khuyên. Một cái người có kinh nghiệm hơn hướng dẫn một cái người ít kinh nghiệm hơn để làm một việc gì đó. Với coaching thì tôi tin là tất cả mọi người ở đây đều biết rồi, bởi vì chúng ta đều là coach, thì chúng ta sẽ không nên đưa ra những cái lời khuyên trong phiên coach. Chúng ta cũng hạn chế trong cái chuyện là cung cấp chia sẻ thông tin với coachee của mình. Và có cái hình ảnh so sánh là bạn đưa cho người ta con cá hay là bạn dạy người ta cách câu cá. Thì tôi nghĩ là mentoring thì sẽ là bạn đưa cho người ta con cá, còn với coaching thì là bạn dạy người ta cách để câu cá. Và khi mà tôi chuẩn bị cho cái buổi tối ngày hôm nay thì tôi cũng có tìm hiểu, tôi cũng có nghiên cứu thêm về những cái khái niệm này, và tôi nhận ra là giữa coaching supervision và mentoring có nhiều điểm giống nhau. Điểm giống nhau thứ nhất đấy là với coaching supervision thì đôi khi chúng ta có thể người giám sát có thể đưa ra lời khuyên. Điều này không bị hạn chế. Người supervisor, người giám sát sẽ làm bất cứ điều gì mà cần thiết, mà đem lại lợi ích cho người coach. Đồng thời thì coaching supervision cũng giống với mentoring ở khía cạnh là người coach, người làm giám sát sẽ là người coach mà có kinh nghiệm hơn cái người đang được giám sát. Vì thế nên là đôi khi người giám sát cũng sẽ chia sẻ kinh nghiệm, chia sẻ bài học, góc nhìn đối với người được giám sát, tức là người coach ở đây. Cái điểm giống nhau ở đây là họ đều là đang làm trong cái lĩnh vực coaching, và người giám sát thì có kinh nghiệm hơn người coach. Vì thế nên là đôi khi người giám sát cũng sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm, chia sẻ góc nhìn với người coach. Tuy nhiên thì với coaching supervision thì kể cả những cái coach mới và những coach có kinh nghiệm rồi thì họ đều cần supervision. Bản thân tôi hiện nay tôi cũng có những cái phiên supervision nhóm và những cái phiên cá nhân. Và với tôi thì đây là một cái cách làm việc trọn đời. Tôi sẽ luôn luôn làm việc với một người supervision của mình, và sẽ mãi mãi về sau như thế. Hà nghĩ là đây là câu hỏi mà anh Hoàng Tuyến, chị Cao Thùy Dương hay Nhàn Nguyễn đã quan tâm ạ. Tức là các bạn đang đặt câu hỏi về coaching supervision là gì và cái sự giống và khác nhau giữa coaching supervision và mentoring. Vậy thì rõ ràng là qua phần chia sẻ của anh Herman thì các anh chị cũng đã nhìn thấy sơ bộ cái sự giống và khác nhau rồi ạ. Có thêm một câu hỏi nữa của bạn là Susan Nguyễn về chia sẻ về vậy thì các cái chức năng, các cái vai trò của coaching supervision là gì, thì xin mời anh Herman chia sẻ cụ thể hơn. Bên cạnh đấy thì Hạnh rất là mong muốn các anh chị đang lắng nghe buổi chia sẻ hôm nay chúng ta có câu hỏi nào đặt ra cho các diễn giả thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi mình lên trên phần chat box anh chị nhé. Xin mời Herman. Okay, we are going to talk about the function of supervision. Yes. Okay. When I was undergoing my training as a supervisor, I, along with so many people, kept asking, well, what's different about supervision and coaching? And of course, they said it's reflective practice, and there were so many definitions, but it always left me a little bit, yeah, but what really is supervision? And it wasn't until I came across the three functions of supervision that have really made it was clear to me. And everybody agrees with this. They can have their own definition of what supervision is, but everybody agrees the three functions of supervision. And this is the qualitative, developmental, and resourcing. Sometimes they say qualitative is the normative, and developmental is formative, and resourcing is supportive. They use different language sometimes, but that means exactly the same thing. So what are these three things? Qualitative means that you're making sure that the way you're practicing your coaching is ethical, and you're not breaking, you're not doing anything that you shouldn't do.
Now, you don't spend all the time doing it. That's matter of fact, that sometimes you hardly spend any time with that, but it's always there. It's someone who makes sure that you're not violating any ethical boundaries. You're not crossing over some ethical boundaries. As a matter of fact, when I go to supervision, one of my clients I've worked with 20 years, and I work with the CEO, and I'm doing a lot of coaching with his general managers and everything. And I spend a lot of time wondering, geez, sometimes it feels like they're using me like another manager, not like a coach. And so, so I frequently go to my supervisor so I can talk about it. Supervisor doesn't tell me what to do about it, but by talking, they ask me questions, I can feel more comfortable, what I should do just in case I crossed over the line in the relationship there with the organization. Now, developmental is also called formative. Developmental is a little bit like mentor coaching. You're learning how to do something, but much more than the doing. It's also learning how the being. I once said, I think the last time I spoke to you all, there was a time when it took me, for the first year of being a coach, I kept saying, I'm becoming a coach. I'm becoming a coach. And I just one day looked at myself and said, well, what is this always becoming? When are you going to be one? So developmental is also about the being. It's also, getting straight in your mind about what you are as a coach. And the resourcing is actually like getting your batteries charged again sometimes. Sometimes, coaches always talk about the imposter syndrome. Am I really doing a decent job? Do I have any right to call myself a coach? So sometimes you just need reassurance, not a pat on the back, but just a listening ear when you have some doubts, perhaps. All the human care professions are giving professions. So I think as coaches or as therapists or whatever, we give of ourselves. And sometimes we deplete ourselves. And as I say, the batteries have to be charged up again. And sometimes I find myself in supervision, just remind the person the quality of the work that they're doing, the good things about that person, because they just needed to get their batteries charged. So those are the three functions. Everybody agrees. The only disagreement is sometimes people say, should we add a fourth? Because sometimes particularly new coaches want to come and talk about, how do I start a business? Well, is that a fourth thing? You can cover that under developmental, starting a business. That's something to learn how to do. But some people say, no, that should be a fourth thing. Well, but everyone agrees on these three. Have you talked about resourcing? I did. That's the resourcing is the charging your batteries. Oh, okay. Thank you. Yeah. Đến đây thì chúng ta sẽ nói về ba cái chức năng của Coaching Supervision. Khi mà tôi đi qua những cái chương trình đào tạo về Coaching Supervision thì tôi cũng đặt ra câu hỏi là cái sự khác nhau thực sự giữa Coaching Supervision và Coaching là gì? Mỗi người sẽ có một cái định nghĩa khác nhau, sẽ có rất nhiều cái định nghĩa khác nhau về Coaching Supervision, nhưng mà hầu hết mọi người đều có thể đồng thuận về ba cái chức năng chính. Như mọi người thấy ở trên slide thì chức năng đầu tiên là đánh giá chất lượng, qualitative, thì ở đây thì nó sẽ nhấn mạnh vào việc là người giám sát sẽ đảm bảo là người coach đang làm đúng cái công việc của mình, họ không đi quá cái giới hạn công việc, họ không phá vỡ những cái nguyên tắc nghề nghiệp, những cái nguyên tắc đạo đức ở trong người coaching. Ở đây thì tôi có một cái ví dụ, đấy là tôi đã làm với một doanh nghiệp 20 năm và tôi thường coach những cái manager trong doanh nghiệp của họ. Và đôi khi thì tôi tự hỏi bản thân mình là có phải là tôi có cảm giác
là họ đang sử dụng tôi trong vai trò là một manager khác, một quản lý khác, chứ không phải là một người coach. Khi mà có cái cảm giác này thì tôi đem nó đến nói với cái người supervisor của mình, và người supervisor sẽ không nói cho tôi là tôi phải làm gì, nhưng mà ông ấy sẽ đặt câu hỏi để tôi nhìn rõ hơn vào vấn đề của mình, và tôi cảm thấy thoải mái hơn với những điều mà tôi nên làm tiếp theo. Cái chức năng thứ hai đấy là developmental, thúc đẩy sự phát triển. Thì ở đây nó sẽ hơi giống với mental coaching một chút, đấy là tập trung vào cái việc là làm thế nào để người coach có thể làm tốt nhất được cái công việc của mình, hướng dẫn người coach làm một cái kỹ năng nào đấy. Và cuối cùng đấy là resourcing, là nâng cao nguồn lực. Bản thân người coach cũng sẽ cần được chăm sóc, được sạc pin lại sau một thời gian làm việc. Với người coach thì đôi khi họ sẽ có những cái vấn đề như là họ nghĩ là mình bị hội chứng giả mạo, họ không biết là mình có đang làm tốt cái công việc coaching của mình hay không. Và đôi khi thì trong những cái phiên supervisor của mình thì tôi nhận thấy là việc của tôi chỉ là nói với họ là họ đang làm tốt, họ đã làm tốt như thế nào. Họ cần được nghe những cái đó để sạc pin lại, để có thêm sự tự tin. Và có một cái chức năng thứ tư, tuy nhiên thì nó không quá phổ biến, đấy là đôi khi thì người coach sẽ tìm đến người supervisor với cái vấn đề là làm thế nào để tôi, đặc biệt là với các coach mới thì họ sẽ có cái vấn đề là làm thế nào để tôi phát triển được cái coaching business của mình, thì đó có thể là chức năng thứ tư. Okay. So next slide then. Okay. So the point that I want to make here is that most of the professional coaching bodies require supervision. You cannot be a member of EMCC or AC without having supervision. Now they do call peer supervision as supervision, and we can make that distinction. You can have individual, you have group, you have peer. There's different forms of supervision, but you need to have supervision. And in fact, the general guidance is for every 35 hours of client work, you need 1 hour of supervision. And the ideal thing would be once a month. So that's for EMCC and AC. But since recently, I've become aware that every single coaching body in the world, except for ICF, requires supervision. Well, no, maybe not. Besides, it isn't only ICF. I think IAC also doesn't require supervision. And what do they have in common? They're more situated in the US. So as we'll see in a little bit, there's a big difference between the requirement of supervision from the US position and from the European position. So ICF recommends, but does not require supervision. It recommends, but does not require. And matter of fact, just before COVID, the last conference that ICF had was in Prague, Czech Republic. And they didn't really have any sessions on supervision. But at the last, session, when everyone, when the CEO was saying goodbye, they said, well, ICF is really looking into supervision, so stay tuned. Because ICF was starting to get a lot of pushing from below. The coaches themselves said, we need supervision. Maybe you have to take a stronger stand, and it shouldn't, not just recommended, it should be required. But the American ICF, because it's still in Kentucky, so it's American dominated, their view is they'd rather have a pull philosophy than a push. Because typically in America, if you tell people they're supposed to do something, they'll fight you and won't do it. So they don't want to make it mandatory. Whereas Europeans, I think they're wiser. They say, no, it's good for you. So I don't care whether you make it mandatory or not.
but that's a different, that's the big story about why is America different. But ICF is the only one that just recommends and doesn't mandate. Yeah. Chị Hương lùi lại giúp em ạ. Lùi lại một slide. Bây giờ chúng ta sẽ tìm. Yeah, you can interpret. Yeah. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu xem là các tổ chức coaching hàng đầu trên thế giới thì họ nói gì về tầm quan trọng của supervision. Thì với EMCC và AC thì supervision là một cái yêu cầu bắt buộc. Với EMCC thì bạn buộc phải có supervision thì bạn mới có thể trở thành một thành viên của EMCC. Và cái khuyến nghị ở đây là với mỗi 35 giờ thực hành coaching thì bạn sẽ có 1 giờ giám sát và nên thực hành 1 tháng 1 lần. Và sẽ có ba cái hình thức là giám sát nhóm, giám sát cá nhân và giám sát peer supervision là những cái người đồng cấp giám sát lẫn nhau. Và theo cái nghiên cứu của tôi thì tất cả các cái tổ chức về coaching trên thế giới trừ ICF và IAC thì đều bắt buộc cái yếu tố là supervision. Với ICF thì họ recommend, họ khuyến nghị là có supervision nhưng họ không bắt buộc là phải có. Và cái sự khác biệt ở đây đấy là ICF thì trụ sở chính thì ở Mỹ, còn các đơn vị khác thì trụ sở chính ở châu Âu. Và trong một cái hội nghị về coaching trước Covid thì ICF gần như là không nói gì về supervision cho đến cuối. Thì cái người đứng đầu ICF mới khẳng định là ICF đang bắt đầu với coaching supervision. Và cái lý do là họ nhận được rất là nhiều những cái đề nghị. Những người coach cũng nói rằng họ cần phải được supervision. Thì có một cái lý do mà tôi có thể giải thích ở đây đấy là sự khác nhau giữa văn hóa của Mỹ và văn hóa của châu Âu. Ở Mỹ thì nếu như mà bạn nói là họ phải làm gì đấy thì họ sẽ không muốn làm. Còn ở châu Âu thì khác. Ở châu Âu họ nói là cái supervision này là tốt cho bạn, vì thế nên bạn hãy làm đi, bạn phải làm đi. Còn ở Mỹ thì cái văn hóa nó lại hơi khác một chút. Thì đấy có thể là một cái lý do nhỏ cho cái bức tranh lớn này. I should add quickly, ICF does require a mentor coaching. You need 10 hours for your, to get your credentials. So I don't want to leave the impression that ICF doesn't have any requirements. They require 10 hours of mentor coaching. Tôi muốn bổ sung thêm một ý nhỏ, đấy là ICF thì họ yêu cầu bắt buộc mentor coaching ít nhất là 10 giờ để bạn có thể nhận được những cái chứng chỉ như là ACC và PCC. Tôi chỉ muốn nhấn mạnh lại, không phải là ICF không yêu cầu yếu tố gì cả, mà là ICF có yêu cầu về mentor coaching nhưng mà chưa có cái yêu cầu bắt buộc về coaching supervision. Okay. So next slide. So we're going to just do quickly some research, to get some idea of, the use of supervision. Now, it's very big in Europe. As a matter of fact, one of the biggest studies by EMCC was this study by State of Play, and they actually did almost all the countries in Europe. And you can actually go onto their website and get, if you're interested in coaching in Spain, coaching in France, coaching in wherever, they'll give you a detailed breakdown. But overall, you can see that about 38% had formal supervision with a qualified supervisor. Now, there's a lot more that had some kind of supervision, but some of them only had it when they were trained. And a lot of them used peer supervision, because the funny thing is, there's a lot of supervisors who don't want to, a lot of coaches who don't want to pay for supervision. That's funny. As a matter of fact, studies about paying have shown that coaches spend less for their supervision than they pay for than they charge their own clients for their coaching. And I wonder how seriously they're taking it then. But there's a big difference in different countries. UK and Germany, actually supervision has been very big in Germany for a long time. And it's very big in the UK. Something like 90% of coaches in UK say they've had supervision, 90%. So quite a bit. Yeah.
Ở đây thì chúng ta sẽ đi qua một vài cái nghiên cứu về Coaching Supervision. Cái nghiên cứu mà mọi người thấy ở trên slide nó là một cái nghiên cứu lớn nhất về Coaching Supervision với cái người coach đến từ hầu hết các cái nước châu Âu. Thì như các số liệu bạn có thể thấy 38% coach đã được giám sát bởi những cái người giám sát được đào tạo. Và tôi quan sát thấy là phần lớn có một nhóm những người coach thì chỉ có supervision khi mà họ đang trong một cái chương trình đào tạo nào đấy. Và cái hình thức là peer supervision cũng khá là phổ biến. Tuy nhiên thì có một cái vấn đề mà tôi quan sát thấy, đấy là những người làm coach thì một số người sẽ không muốn chi trả tiền cho cái dịch vụ coaching supervision, thậm chí là cái mức sẵn sàng, cái mức phí mà họ trả cho coaching supervision còn thấp hơn cả cái mức phí mà họ đang thu được từ khách hàng. Và tôi nghĩ đây là một cái vấn đề rất là nghiêm trọng mà chúng ta nên quan tâm. Tuy nhiên thì ở một số nước, với nước Đức và nước Anh thì coaching supervision rất là phổ biến. Thậm chí là 90% người coach đang hoạt động ở Anh thì có cái tỷ lệ thì có được trải qua cái dịch vụ giám sát, dịch vụ supervision. Okay. Next. So this slide, that previous slide was about Europe. This study was the largest study done globally. And so this is the best recent study. I mean, they did this in 2018 and, about almost 1,300 respondents, as you see, from 72 countries. So this gives us some idea of the use of supervision throughout the world, both individual and group. And so it's broken down by Americas, Asia Pacific, and Europe and Africa. And the fact that they lump in Africa with Europe pulls down the statistics a little bit, because coaching is not that big in Africa. But nonetheless, just look. And by the way, the people were asked, and they can only answer one thing. Which one is true? I'm currently working with a coaching supervisor. I've had supervision, but only when I was training or when I was doing a certification. I worked with one in the past, but not now, or I've never done it. Now, most coaches during their training have had to have supervision. So the fact that, that number to me isn't real supervision, and might even be mentor coaching. So I think that first segment is the most important. I currently work with a coach supervisor. Look at that. 20% of those in the Americas say they have versus 50% of those in Europe and Africa. But remember, I said Africa doesn't use supervision as much. So this is the best indication of the use of supervision throughout the globe. And it just shows what so many other studies show, that it's not used as extensively in the Americas, partly because the influence of the ICF versus EMCC. Okay. Ở đây thì cái slide phía trước thì nó là về nghiên cứu chủ yếu là ở châu Âu, còn cái slide này thì nó là nghiên cứu toàn cầu, một trong những cái nghiên cứu mà tôi nghĩ là chất lượng nhất về coaching supervision ở 72 quốc gia. Thì cái câu hỏi họ đặt ra ở đây đấy là trong 4 cái nhận định ở đây thì người coach sẽ chỉ được chọn một thôi. Lựa chọn thứ nhất là tôi đang làm việc với một coach supervisor. Lựa chọn thứ hai là tôi đã làm việc với supervision nhưng mà chỉ trong cái chương trình đào tạo và là trong cái chương trình nhận bằng chứng nhận. Và nhận định thứ ba là tôi đã từng làm việc với supervisor trong quá khứ nhưng mà hiện tại thì tôi không làm nữa. Và cuối cùng là tôi chưa từng làm việc với coaching với supervisor. Ở đây thì chúng ta có 3 khu vực Mỹ, ở khu vực châu Á và khu vực châu Âu và châu Phi. Tuy nhiên thì tôi cũng phải nhấn mạnh lại thì cái số lượng châu Phi coaching supervision ở châu Phi chưa được phổ biến. Thì khi mà bạn nhìn vào đây thì bạn có thể thấy là coaching supervision sẽ phổ biến nhất là ở châu Âu với 57% những người đã từng làm việc, những người đang làm việc với coaching supervisor. Con số này thì chỉ là 20% ở Mỹ mà thôi. Thì như cái lý do mà tôi đã nói ở phía trước thì có lẽ đây là sự khác nhau giữa ICF và EMCC.
ICF thì là hoạt động chủ yếu là ở Mỹ, còn EMCC thì là tổ chức của châu Âu. Okay. Và có một cái số liệu là 37% những người ở Mỹ cho rằng là họ đã trải qua supervision, nhưng mà chỉ trong cái điều kiện của training và những cái chương trình lấy chứng chỉ. Thì tôi không thực sự nghĩ đấy là coaching supervision, mà tôi cho rằng đấy là mentor coaching. Okay. Okay. Next slide. This one is very quick. People always want to know money. This is what supervision costs broken down into small segments. Basically, I'll only summarize to say that, you know, there really isn't a lot of difference from Europe and Asia. The difference is only like in places like Southern Europe, Africa, and Central or Eastern Europe, the newly developed countries. So otherwise, the rates are fairly standard. This is in US dollars, of course. And the other thing is the difference between individual versus group. Now, individual usually is for an hour. Group has to be at least an hour and a half. So we're talking not hourly sessions, we're saying the cost of the session. So I don't want to say much more than that, but I just thought everyone would like to know what's the global standard costs for it. Now, even if you're doing regional, I can't say that here in Vietnam, the cost is going to be the same as, it's certainly not the same as in Singapore. Singapore has very high rates. And even our neighbor, Malaysia and Indonesia has much lower rates. So you can't even talk about regional differences. You have to go by national. But I just thought you might be interested in getting some idea of what the costs are. Cái slide này thì tôi sẽ đi rất là nhanh thôi. Tôi nghĩ là các bạn sẽ tò mò về cái chi phí dành cho coaching supervision là gì. Thì ở đây, ở bảng này thì các bạn có thể nhìn thấy cái chi phí và sự khác biệt giữa các khu vực trên thế giới. Thực ra thì nó cũng không có quá nhiều khác biệt giữa Mỹ và châu Âu. Tuy nhiên thì nó sẽ có những cái sự thấp hơn ở một số quốc gia mà vừa mới phát triển, ví dụ như là Trung Đông, Đông Âu, châu Phi, vân vân. Và có một cái sự khác nhau nữa, đấy là mức phí cá nhân và mức phí nhóm. Với những cái phiên supervision cá nhân thì thông thường nó sẽ kéo dài 1 tiếng, còn supervision nhóm thì nó sẽ kéo dài từ 1 tiếng rưỡi trở lên. Và cái bảng này nó chỉ để cho các bạn có một chút ý niệm gì đấy về việc là cái mức phí mà mọi người đang trả cho coaching supervision là gì. Tôi không thể nói được là ở Việt Nam cụ thể thì cái mức phí là bao nhiêu. Ví dụ như ở Singapore thì cái mức phí nó lại khá là cao. Còn ở các cái nước bạn bè của Việt Nam, ví dụ như là Malaysia hay là Indonesia thì cái mức phí nó lại tương đối là thấp. Okay. Next. So we're doing breakout. We're doing breakout. Yeah, I guess. Chị Hà ơi. Dạ vâng, vậy thì vừa rồi các anh chị cũng vừa được lắng nghe anh Herman chia sẻ về thế nào là coaching supervision, thế nào là những cái chức năng mà coaching supervision có thể mang lại cho các anh chị, và cũng như là chúng ta nhìn thấy một cái bức tranh toàn cảnh ở trên thế giới. Ở châu Âu thì các coach gần như là được coaching supervision, luôn có những người supervise hỗ trợ các anh chị. 90% những người tại châu Âu, các anh coach tại châu Âu các anh chị được supervise. Thế thì bây giờ sẽ là câu hỏi dành cho các anh chị ạ. Chúng ta sẽ được chia vào các nhóm nhỏ, mỗi nhóm sẽ có từ 3 đến 5 người ạ. Các anh chị sẽ cùng thảo luận và chia sẻ câu hỏi được đưa lên trên màn hình ạ. Đó là các anh chị nghĩ như thế nào, anh nghĩ sao về việc có một supervisor, nếu mà đâu là điều mà anh chị còn lo ngại khi nghĩ tới việc tiếp cận coaching supervisor. Xin mời bộ phận kỹ thuật sẽ chia các nhóm chúng ta, và đây là lúc chúng ta sẽ cùng bật cam, bật mic ạ. Trước giờ này chúng ta đã ăn xong rồi đúng không ạ? Chúng ta cùng chia sẻ